Di làm video này xin lỗi Di và Nan, xin lỗi đến quý cô chú anh chị. Mẹ không có lót. Thôi, em nói đi. Cả nhà ơi, chờ đợi mấy hôm nay thì bây giờ đã có cả nhà. Shipper mới giao tới. Mấy bữa nay là Di không đăng video là do Di chờ cái món quà này nè. Di chờ cái này nè cả nhà. Nan, có rồi nè. Đây là cái món quà mà Di với Nan làm hôm bữa giờ là mua. Tại sao cả nhà thấy là không có đăng video cả nhà? Thì đây là Di chờ cái món quà này để Di với Nan hôm nay là xin lỗi mẹ. Di có đặt mua. Alo, xin chào mọi người. Xin chào cả nhà. Thì Di với Nan xin lỗi vì mấy hôm nay là không có đăng video lên. Có nhiều lý do lắm cả nhà. Nhưng mà lý do chính là Di order cái này nè cả nhà. Hôm nay là Di muốn làm một video là Di xin lỗi mẹ nha cả nhà. Thì hôm bữa là Di với Nan có cho anh mẹ, nhưng mà nhận đúng rồi, lúc trước có làm một video là cho anh mẹ cả nhà. Thì ở trên phần bình luận thì rất là nhiều người không ủng hộ. Thì Di biết được là cái lượng view hiện tại là đạt hơn 200.000 người xem, 200.000 view cả nhà. Thì cái lượng view là khá là mong đợi luôn á, khá là đáng mơ ước. Thì thôi nhân hôm nay Di làm video này xin lỗi Di và Nan, xin lỗi đến quý cô chú anh chị. Và cũng muốn xin lỗi mẹ, cho nên là mua cái phần quà này nè cả nhà. Cái này là Di mua nguyên một cái bộ mỹ phẩm xà bông. Có xà bông hả? Xà bông thông thường. Xà bông mà làm gì quẹt cái đây? Hôi nách nhé. Lăn nách mà nói hôi nách. Lăn nách em, lăn nách là chị làm cho thơm nách. Cái này ai bị hôi là lăn lên cho thơm. Lăn nách. Hôi hả? Cho em đen trước đi. Thì một xíu nữa là Di đi qua phòng mẹ. Di với Nan sẽ xin lỗi mẹ về hôm bữa là cho mẹ đó, sợ mẹ buồn á, cho nên là muốn mua cái này tặng cho mẹ nè cả nhà, nguyên một set luôn á, một set dầu thơm nè, lăn nắp nè, kem. Để mẹ dặn lặp lại đó nhiêu để em nói cho mẹ hiểu là lăn nắp là cái gì, và tại sao anh Di mua cái này cho. Mẹ hôi nát. Mẹ nói hôi nát. Em mà giải thích gì là chết anh luôn á. Em nói cho mẹ hiểu. Thôi đừng nói gì chứ, em đừng nói gì là không sao, mà em nói là chết rồi đó, đừng nói gì chứ. Nhận hơn đúng không? Nhận hơn, đừng nói. Đừng nói chứ. Thôi bây giờ thì Di sẽ đi qua phòng mẹ để tặng món quà cho mẹ, sau đó hai đứa sẽ xin lỗi mẹ nha cả nhà. Thì không biết là mẹ sẽ phản ứng như thế nào Di không biết, nhưng mà bây giờ làm đi. Còn cái chuyện mà mẹ phản ứng sao, mẹ giận mẹ không lấy quà, hay là mẹ vui hay là mẹ buồn hay sao thì không biết, đợi một xíu nữa sẽ biết nha cả nhà. Ok đi. Đi ai làm? Đi. Gì? Ai làm mẹ giận? Hai đứa cho ai? Ai suy nhẹ? Suy nghĩ vậy, anh suy nghĩ nhưng mà em làm chung với anh đúng không? Vậy đi trước đi. Nhưng mà em làm chung với anh đúng không? Mẹ không có nói với em nên rồi. Anh gì lại đi. Đi. Ok. Đi trước đi, em đang không đi trước lột. Em đi trước đi. Anh lại. Em đi trước đi, em gõ cửa thôi. Em gõ cửa thôi, hỏi mẹ ngủ chưa? Hỏi đi. Tại sao em không hỏi? Em sợ cái gì? Sợ cái gì? Sợ mẹ nói lớn cho. Sao bữa tròn á, sao em không sợ, bây giờ em sợ? Lúc trước không sợ đi. Bây giờ hai đứa đi luôn. Phải đi. Rồi giờ ok, bây giờ hai đứa đi luôn nha cả nhà. Di với Nam sẽ đi luôn. Đi. Ok cả nhà, bây giờ Di đi xuống phòng mẹ. Ok em. Ok chưa? Mở đèn lên, open the light. Ok. Rồi gõ cửa đi, em cầm đi. Em để cái nha. Để đi. Mẹ không có lót.
hay dặnคุณแม่Thật, em nói đi. Em nói đi. Mẹ nói. คุณแม่น้องนานคุณยีขอโทษคุณแม่ Em nhớ lấy quà đi. Lấy quà đi.คุณแม่คุณยี Cứ gì với cứ nàng là คุณยีไว้เป็นนางงามมีแย่thôi คุณแม่คุณยีไว้เป็นนางมี มีอะไรมาให้ How to say น้ำหอม คุณยีกับคุณนางมีอะไรน้ำหอมฮะไม่อะ มีอะไรจะให้ มีอะไรจะให้ have something to give you หอมคุณแม่อันนี้ขอโทษคุณแม่นะครับคุณแม่มีอะไรจะให้ have something to give you หอมคุณแม่ขอโทษคุณแม่นะครับคุณแม่ โอเคไหม คุณแม่ แม่คุณยีกับคุณนานอันนี้คุณยีกับคุณนานบูดยักษ์บูดอย่าพูด บูดโทอันนี้Tên tao Mi em Nam với anh Duy khỏi thốtคุณแม่ xin lỗiคุณแม่ xin lỗiที่ because before là chônคุณแม่ đúng rồiโอเคไหม อันนี้คุณยีซื้อกับคุณแม่คุณยีหรือคุณแม่กับอันนี้ คุณยีซื้อกับคุณแนน อันนี้คุณยีซื้อกับคุณนานคุณยีหรือคุณแม่กับอันนี้อันคุณแม่หมดแล้ว อะไรหมดแล้วcái này hả hôi hả của mẹ hôi hả mấy anh ấy mịn mấy mẹ hổm mấy hôi mấy mịn cái này tên mịn mang bọtไม่ใช่โลชั่น ok mẹมีความสุขไหม mẹมีความสุขไหมแกล้งmang bọt mẹ nói là cho ngoài làm đi Trời ơi, mi tăng con mẹ tay con mẹ ở phần đi các bạn này nhé chặn cả nhà ơi โอ้คุณแม่อุ้ยหอมมากเลยเทิมมากเลยแม่น้อยเทิมว่าmẹ sập mấy ủa nhiều quá Duy conคุณยีคุณนากับคุณนานขอโทษคุณแม่không giận nữa hả sao nói hảคุณแม่không giận nữa nói sao em คุณแม่ไม่โกรธนะ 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 13 cái à nhiều cảm ơn nhiều lắm คุณแม่สอบคุณแม่มีความสุขนะ แม่มีความสุขไหม คุณแม่มีความสุขไหม มีแต่วันหลังอย่าทะเลาะกันอีก nói vậy không nói đáng chung lặp lại ná dạ cạp tương lai là không có anh gì với em này nói lớn mỗi lần Tiếng không đăng, có mẹ nói lớn quá mẹ không muốn nghe ครับ ok con em anh promise nói sao em สัญญา con สัญญากับคุณนานกับคุณแม่ไม่gìไม่phi tiền à ไม่พูดดังไม่พูดเสียงดัง ไม่พูดเสียงดังคุณแม่โอเคไหม เที่ยวนี้นะเอาไปส่งจริงๆเลย mẹ nói ná nếu tương lai có kidding với mẹ lặp lại là nói bài bạ lặp lại là chúng ta cho chúng ta đi luônเลยđi ở xe lửa เลยไม่รู้ว่าđi Bangkok ครับ หิ้วกระเป๋าไป con เลย con xin lỗi mẹ
Em nói đi, con xin lỗi mẹ. Dạ con xin lỗi mẹ. Đi khỏi thôi tên. Mai ok. nói là mai mốt con không làm như vậy nữa. Ai nè? Mai mốt con không làm nữa. đúng rồi. Mai mốt mày tông hú. Mẹ mới buồn con buồn cặp cưng me. Mai mốt hai con là không làm nữa. Dạ. Mới làm được lẹ. Ôi con cảm ơn cặp khẩu thuật của mẹ sập anh ấy. Mẹ cho Ok. thường quá nhiều. Ok cưng me lũ mấy fan club mấy giạc hẹn cưng me buồn. ไม่อยากเห็นคุณแม่โกรธ คุณแม่โกรธแล้วไม่สวยเหรอ mấy แม่น้อยแม่ยังรอยคือแม่không có đẹp hả? không phải fan anh Di nói với mẹ là fan club không muốn thấy mẹ buồn. Mẹ buồn á là fan club Ben hurt, hiểu không? Đau buồn đau lòng. Dạ. Nói cho mẹ hiểu. คือถ้าเกิดว่าทำแบบว่าแฟนคลับถ้าเห็นเราแบบว่าไม่มีความสุขแล้วก็แบบว่าแบบไม่สบายใจkhông khỏe tim đúng không Má Niu? เข้าใจ Ok bắt tay check hand em. Ok check hand. Cưng me. Vàng quá. Tay của em đang làm thu rồi. Ok cả nhà. Ok cả nhà. Thì bây giờ là Di với Nam với mẹ là ok nha cả nhà. Không có giận mẹ là hồi nãy mẹ không phải giận nha cả nhà. Mẹ chọc Di với Nam á chứ mẹ không có giận. Di... thơm quá nhiều. Mẹ mở cái mền cho hết hồn. Rồi mẹ cho mẹ hết hay một cưng me. Hay mua mẹ một rồi hả? Cho mẹ hối rồi hả? Em muốn hả? Dạ tối nay em đang đi xuống ở đây. Đi được xuống rồi. ở đây tắm ở toilet của mẹ. Ok. Cái này của em đang hoài rồi. Cảm ơn anh Nhiนะคะ. Ok em. Thôi vậy thôi Di xin kết thúc video tại đây nha cả nhà. Dạ. Thì Di cũng xin lỗi vì đã cho anh mẹ, Di và Nam đã cho anh mẹ làm cho mẹ buồn. Thì Di cũng xin lỗi quý cô chú bác lớn tuổi, quý cô chú anh chị và các bạn cũng không nếu mà Di có làm cái gì á nếu mà Di với Nam có làm gì mà cho cả nhà buồn á thì mong cả nhà thông cảm cho Di nha. Thì Di sẽ cố gắng Mẹ khắc thương phục. quá. Mẹ thích lắm. Okค่ะ, xin lỗi mọi ngườiนะ lúc trước em đang với anh Nhi là làm không có tốt với mẹ. Bây giờ là em đang nói xin lỗi với mẹ của em đang mẹ của em đang ok. Là nói ok rồi, là tương lai là không có làm nữaนะ. Nếu có làm nữa là hai con là đi luôn ở đi đâu điเลยkhông có quan tâm rồiนะครับ nói lớn không có tốt. Ok. Tạm biệt cả nhà. Dạ cảm ơn các bạn cho xem video cái này lúc trước của chúng ta với cái này đó hả. Dạ bye bye. Lúc trước ha bye bye. Ủa mẹ vui rồi á mẹ. Mẹ đẹp rồi. Mẹ giận mỗi ngày rồi tại sao hôm nay mẹ cười nhiều quá. Ok cả nhà, tạm biệt cả nhà.